Đua xe sao không được té? Đua xe là phải rủi ro, là phải thực hiện những cái kỹ năng mới. Mình phải nhanh hơn, mình phải tốt hơn, chứ không thể nào đua xe bình bình được. Xin chào tất cả mọi người, mình là Nguyễn Trương Hải Yến. Hiện tại mình là vận động viên nữ đua xe mô tô tại Việt Nam. Số đua của mình là 12. Tính tới thời điểm 2025 hiện tại là mình là nữ vận động viên duy nhất người Việt Nam tham gia tại mùa giải Việt Nam Motor Racing năm 2025. Quá ấn tượng, khoảnh khắc về đích định từ chiến thắng chặn dành cho Nguyễn Trương Hải Yến. Tay đua nữ đầu tiên giành chiến thắng chặn ở mùa giải năm nay. Không chỉ ở Việt Nam mà cả trên thế giới thì các bạn nữ tham gia vào bộ môn thể thao đua xe mạo hiểm này rất là ít. Trong ấn tượng của mình thì phong cách đua của Yến cũng rất là cứng. Bà ấy có thể cạnh tranh sòng phẳng với các bạn nam khác trên đường đua, rất là tài năng. Gần đây nhất Yến bấm Super Bowl hay là Qualify ở giải VMRC Yến bấm được 1 phút 29. Thì với cái số giây đó mình không nghĩ là mình có thể đạt được số giây như Yến trên một chiếc Winner Háng như. Nói chung là lì, quá lì á. Đâu có biết bé đua xe đâu. Tới chừng bạn của bé mới điện về, nói là cô ơi, bé Yến đua xe đó, cô mở tivi lên coi đi. Hải Yến thẳng tiến về đích đến để có cho mình chiến thắng chặn đầu tiên ở VMRC năm nay. Sót lắm, cô chú lo lắm, cô khuyên là thôi bỏ đi, cô thấy là nguy hiểm quá. Hứa hẹn xong rồi cũng đâu vào đó, cứ đua tiếp. Trước đây mình có tham gia như là cầu lông nè, bóng chuyền, trượt băng. Khi mà chơi với bộ môn đó, cái nhịp nó rất là từ từ, không có đột ngột. Chỉ có một mình bộ môn đua xe mới cảm giác là nó rất là kích thích. Tới khi mình vô thi đấu thật rồi, có những cái tình huống cạnh tranh cũng có té ngã và chấn thương. Tuy nhiên cái chấn thương đó mình không dừng lại ở việc mình sẽ ngừng cuộc đua ngay lập tức, mà mình sẽ sẵn sàng cầm xe lên chạy tiếp. Tới khi nào về đích thì thôi, cho dù không có nhất nhì ba, mình vẫn sẽ cố gắng hoàn thành cái cuộc đua đó. Khi bước được lên cái thảm đỏ và lên được một podium, nó hạnh phúc lắm. Mọi người tung hô, mọi người chào đón và vỗ tay mình rất là nhiệt tình. Thậm chí là mình nghe được Hải Yến trên khán đài. Khi mà mình gỡ nó ra, người đầu tiên mà mình ôm đó chính là mẹ của mình và em gái của mình. Cảm xúc nó rất là tuyệt vời. Nhưng mà khi bé bị thương tay như vậy, ba cũng nói có xứng đáng nhận cúp hay không? Đối với mình, cái việc chấn thương trong bộ môn đua xe nó là việc rất bình thường. Và mình cũng từng nghe là đua xe vừa vừa thôi, giữ an toàn, đừng có để té nha. Thì mình nói đua xe sao không được té? Đua xe là phải rủi ro, là phải thực hiện những cái kỹ năng mới. Mình phải nhanh hơn, mình phải tốt hơn thì mình sẽ đạt được những cái thành tích sau này. Chứ không thể nào đua xe bình bình được. Từ những năm bắt đầu tham gia bộ môn này, mình chỉ nghĩ đơn giản là mình vô đây chỉ để trải nghiệm. Nhưng mà tới khi mình vô thi đấu thật rồi, mình mới hy vọng mình có thể trở thành một vận động viên nữ đi ra được với quốc tế và cầm được ngọn cờ Việt Nam tung hô. Cho nên là mình đăng ký trở thành vận động viên quốc tế với hình thức là hệ đua là NFF 250 của giải Việt Nam Motor Racing. Trước khi tham gia giải đua, mình phải set up một con xe tương đương giống như cái xe mà giải đua cung cấp. Hầu như là thời gian mình đều dành vô cái bộ môn đua xe này. Ăn uống ngủ nghỉ hoàn toàn là ở trên trường đua Đại Nam luôn. Có mưa gió thì mình vẫn tập luyện. Mình té ra sỏi, mình vẫn lôi xe vô mình chạy tiếp và mình không ngưng nghỉ cho tới cái ngày selection. Trên cái bảng thời gian, lúc đó là mình xếp khoảng thứ 6, thứ 7, có được những cái thành tích tốt. Nhưng mình không nằm trong số vận động viên được chọn. Mình cảm thấy mình tuyệt vọng cực kỳ luôn. Mình bị hoài nghi bản thân rất là nhiều. Mình có chạy dở quá không ta? Có làm cái gì sai trái quá không ta? Phải liên hệ tất cả mọi người có thể trả lời được cho mình tại sao mình không được chọn. Mình cảm thấy là mình cố gắng, mình hết tâm, mình hết mình, thậm chí là mang nợ vì bộ môn này luôn. Tại sao mà không có một cái kết quả may mắn hơn? Mình về lại cái con xe tập luyện của mình thành xe zin luôn. Về mình khóc với ba mẹ mình, chắc con không có đua nữa đâu ba mẹ ơi.
con nghỉ, con ngưng luôn. Bộ môn này mang nhiều đau đớn quá. Nhưng mà mình lấy lại tinh thần rồi, mình sẽ nghĩ là mình muốn trở thành vận động viên quốc tế, muốn cống hiến hết mình cho cái lá cờ của Việt Nam. Vì những cái khó khăn nhỏ nhặt đó mà bỏ thì thấy nó không có đáng. Và nếu không là vận động viên đua xe nữa thì mình sẽ không là gì cả. Lúc đó mình không còn hoài nghi bản thân mình nữa, mình chỉ biết là mình sẽ đặt cho bản thân mình những cái mục tiêu cao và xa hơn. Mình không đi được vận động viên quốc tế ở cái nơi này, mình có thể trở thành một vận động viên quốc tế ở một cái nơi khác. Chí ít bản thân mình phải có một sự tâm huyết với bộ môn đua xe ở Việt Nam. Năm nay là năm đầu tiên mình bước vào một cái sân chơi chuyên nghiệp, mình phải học lại mọi thứ đều từ đầu hết. Nói mẹ ơi con mê lắm mẹ ơi, cũng đành chịu thôi để cho bé đua thôi chứ giờ có biết sao giờ. Cô chú cũng mong bé lúc nào cũng được thành công là rất là mừng. Đua mà không có nói trước được. Khi bé được trở về nhà là cái điều vinh dự của ba mẹ rồi. Chính mình là người chọn cái bộ môn đua xe này, cho nên phải kiên định và quyết tâm đến cùng. Mình là Nguyễn Trương Hải Yến và đó là cách mình vượt trên giới hạn.